Đây là tô mì ramen nổi tiếng nhất thế giới. Nó đến từ bộ anime Naruto. Và hôm nay mình sẽ thử nấu loại mì này để xem nó thực sự ngon đến mức nào. Sau khi xem một vài video hướng dẫn thì mình biết rằng nấu ramen rất là khó và tốn thời gian. Cần chuẩn bị thịt, trứng, nước súp và phải mất 3 ngày thì mới có thể hoàn thành. Không thể đợi lâu như vậy nên mình sẽ nấu ramen chỉ trong 1 tiếng. Bắt đầu với phần thịt heo. Đầu tiên mình cắt thịt thành từng lát, sau đó cho xì dầu, bột ngọt và một số loại gia vị khác. Bật bếp và cho thịt vào chảo để chiên. Cuối cùng mình dùng đèn kho để kho thịt. Vậy là đã chuẩn bị xong phần thịt. Tiếp theo thì lấy một trái trứng luộc và ngâm vào xì dầu. Vì không có thời gian nên mình chỉ ngâm trong 10 phút. Về phần mì thì mình sẽ dùng ramen ăn liền. Lấy vắt mì ra